Sao xi nhan bên phải mà chỉ đi sang trái, cho tôi xem giấy tờ và đưa xe vào về. Tại đường đông có anh ơi, thế nên em hơi nhầm tin. Người yêu em cũng công an, bỏ qua cho em lần này. Người nào mắc lỗi giao thông cũng lấy thân quen làm cớ. Người yêu chị cũng công an, vẫn theo quy định mà làm. Alo anh yêu à, em hôm nay đến có đang đi xa đến không thì không có chân đâu. Chỉ là mắc lỗi sương sương cũng do em ngồi bị cuồng, mà công an cũng không thương, quyết lỗi ra phạt bằng được. Rồi người em có sao không, trước tiên không nên nổi nóng, từ từ bình tĩnh xem sao, bắt xe ở đoạn đường nào. Trong sáng vẫn quên, ôi đúng anh yêu, may quá thì thôi. Em đi ra đi, anh đang làm việc. Anh chắc cho anh, Mang bút ra đây, anh quyết không tha. anh luôn công tâm nghiêm minh xử phạt.